chào quý vị, hôm nay xin kể một câu chuyện về tình yêu, nhưng kết thúc lại thật nghiệt ngã. Án tình rúng động của mỹ nữ hàng không và doanh nhân trẻ. Được mệnh danh là mỹ nữ hàng không vạn người mê, Dương Dương nhận được rất nhiều lời tỏ tình, nhưng cô đều từ chối. Không ai có thể bước vào trái tim người đẹp cho đến khi Cao Hiểu Bân xuất hiện. Ngày 28 tháng 6 năm 2001, cảnh sát quận Triều Dương, thành phố Bắc Kinh, Trung Quốc, nhận được tin doanh nhân trẻ Cao Hiểu Bân bị sát hại tại nhà riêng. Cảnh sát nhận định nữ tiếp viên Dương Dương, 25 tuổi, người tình của nạn nhân là nghi phạm chính trong vụ án. Bình thường, đàn ông yêu một người phụ nữ là đúng, nhưng điều sai là một người, nhân danh tình yêu mà lừa dối, còn người kia không được phép giết người vì bất kỳ lý do gì. Xã hội hay cười chê lên án người thứ ba hay gọi tiểu tam, mới thực sự là nạn nhân. Nhưng kẻ chủ mưu đằng sau kế hoạch đen tối thực hiện cả một thời gian dài, lại thường được xã hội bỏ qua và pháp luật xử nhẹ. Nếu không gặp người đàn ông có tên Cao Hiểu Bân, cuộc sống của Dương Dương có lẽ đã đi theo một ngã rẽ tươi đẹp khác. Bởi vì tình yêu đầu đời với Cao Hiểu Bân, cô đã bước vào một cuộc tình ngang trái. Tình yêu và lòng thù hận đã đẩy cô đi hết từ sai lầm này đến sai lầm khác. Nữ tiếp viên xinh đẹp dần tự đánh mất mình và sa chân vào tội ác. Dương Dương sinh ra trong một gia đình khá giả ở Cáp Nhĩ Tân vào năm 1976. Lớn lên ở Hạ Môn, cha mẹ cô không có mối quan hệ tốt đẹp, họ thường xuyên cãi vã, thậm chí đánh nhau trước mặt cô bé. Cha mẹ là cả thế giới trong mắt con nhỏ, những cảm xúc bộc phát của họ sẽ khiến con cảm thấy như trời sập. Cô bé Dương Dương trở nên bướng bỉnh và cô lập do sự bất hòa giữa cha mẹ. Ví dụ, khi nhìn thấy hai bím tóc mẹ buộc cho mình có chiều cao khác nhau, cô bé bắt đầu khóc xin cho đến khi được mẹ buộc lại cho vừa ý. Mối quan hệ dù tốt đến đâu cũng không thể chịu được sự ồn ào ngày này qua ngày khác. Cuối cùng, cuộc hôn nhân của bố mẹ Dương Dương kết thúc bằng việc ly hôn, Dương Dương theo mẹ đến Hạ Môn. Có lẽ những đứa trẻ trong gia đình đơn thân đã trải qua sự ấm áp và lạnh lùng của mối quan hệ con người từ sớm nên rất nhạy cảm và trưởng thành về mặt tinh thần. Dương Dương nhạy cảm không muốn trở thành gánh nặng cho mẹ nên đã chọn trở thành học sinh nội trú ở trường cấp 2, sau đó vào trường trung học dạy nghề đã thay đổi vận mệnh của cô. Dương Dương vốn sở hữu ngoại hình cao ráo nổi bật, năng nổ trong học tập, là chủ tịch hội sinh viên của một trường trung học dạy nghề, học giỏi, ngoại hình xinh đẹp, là nhân vật có tiếng trong trường. Nếu đúng như vậy thì có lẽ sau khi tốt nghiệp, Dương Dương sẽ chỉ từng bước gia nhập xã hội như bao người khác, tìm một nơi để ổn định cuộc sống. Vận mệnh thật kỳ diệu nhưng trớ trêu. Khi bạn cảm thấy cuộc đời như một vũng nước tù đọng, những viên đá bạn ném vào sẽ làm gợn sóng lăn tăn. Trường trung học dạy nghề mà Dương Dương theo học có liên kết với hãng máy bay Xiamen Airlines, tuyển một lớp 30 người trên toàn tỉnh. Vào năm 1993, Dương Dương, 17 tuổi, đăng ký tuyển dụng vào Xiamen Airlines. Với vẻ ngoài xinh đẹp và khí chất xuất sắc, Dương Dương nổi bật hơn hẳn. Vượt qua hơn 2.000 ứng viên, cô trở thành tiếp viên của hãng hàng không Xiamen Airlines. Ngoại hình nổi bật cộng với khả năng làm việc ngày một cải thiện, Dương Dương nhanh chóng trở thành người đại diện hình ảnh cho hãng hàng không lớn này. Công việc hào nhoáng và lương cao của một tiếp viên hàng không quá hợp thời và tuyệt vời đối với Dương Dương, người luôn khao khát sự độc lập và lòng tự trọng nên cô tập luyện nghiêm túc và làm việc chăm chỉ, tràn đầy năng lượng để tỏa sáng ở vị trí là người tiếp viên. Với nỗ lực không ngừng và thành tựu, sau 4 năm kinh nghiệm làm nghề, khi cô, 21 tuổi, đã trở thành tiếp viên cao cấp ở độ tuổi mà những người khác mới tốt nghiệp đại học và được trao giải top 10 tiếp viên hàng đầu của hãng hàng không Hạ Môn. Tiền đề là một nữ tiếp viên hàng đầu, cô có một tương lai tươi sáng. Được mệnh danh là mỹ nữ hàng không vạn người mê, Dương Dương nhận được rất nhiều lời tỏ tình nhưng cô đều từ chối. Không ai có thể bước vào trái tim người đẹp cho đến khi Cao Hiểu Bân, một thương gia giàu có, xuất hiện. Thời đó những người có thể di chuyển bằng máy bay được coi là giàu có, đặc biệt là những người chọn chuyến bay do tiếp viên bay trong nhóm trình diễn. Duyên phận giữa người với người thật kỳ diệu. Khi Dương Dương 21 tuổi, độ tuổi hoa nở, cô đã gặp một người đàn ông có ảnh hưởng đến vận mệnh cuộc đời mình. Cả hai gặp nhau trên một chuyến bay. Cao Hiểu Bân là khách ngồi ở khoang thương gia, còn Dương Dương là nhân viên phục vụ trong khoang này. Doanh nhân trẻ phải lòng người đẹp ngay từ cái nhìn đầu tiên nên đã chủ động làm quen. Tuy nhiên, như bao lần khác, nữ tiếp viên vẫn dứt khoát từ chối. Anh ta trông không giống một người bình thường trong bộ como. Anh ta mỉm cười rạng rỡ với Dương Dương và tìm mọi cơ hội nói chuyện với cô suốt chuyến bay. Khi cô nhìn
Anh có cảm giác như thể đã nhìn thấy đôi mắt to này ở kiếp trước, và anh đặc biệt ấn tượng. Một lúc sau anh ta xin coca và cà phê, đồng thời xin số điện thoại của cô với lý do không biết điền phiếu bình luận hành khách. Dương Dương bay quanh năm, không còn là cô bé khi mới ra trường. Cô hiểu suy nghĩ của những người đàn ông đa tình này, nhưng khách hàng là thượng đế. Khi đó, yêu cầu của công ty đối với tiếp viên hàng không là phải đáp ứng yêu cầu của hành khách. Cô không muốn thiếu tôn trọng khách hàng nên sau khi suy nghĩ 3 giây, Dương Dương thông minh rời đi. Sau khi cho số máy nhắn tin liên lạc, cô nghĩ dù sao cô cũng không để lại điện thoại di động hay số điện thoại nhà, chỉ là một chiếc máy nhắn tin, có nhận được tin nhắn trả lời hay không cũng không quan trọng. Cô không để tâm chuyện này, cho dù Cao Hiểu Bân có hẹn cô mỗi khi đến Hạ Môn, cô không có tình cảm với Cao Hiểu Bân và tuân theo nguyên tắc không hẹn hò, không nói chuyện, không gặp mặt. Dương Dương đã gặp rất nhiều ông chủ lớn từ khắp nơi trên thế giới trên máy bay. Hàng ngày tiếp xúc với rất nhiều hành khách nhưng họ đều là những hành khách thoáng qua. Trong khi cô cũng không vừa lòng với bản thân, cảm thấy trình độ học vấn của mình chỉ là trung cấp kỹ thuật. Trong tương lai xã hội sẽ ngày càng phát triển nhanh hơn, cũng sẽ cần trình độ cao học vấn. Yêu cầu càng ngày càng cao và mục tiêu cô muốn theo đuổi học lên tiếp tại Đại học Bắc Kinh. Nhưng cô không biết rằng Cao Hiểu Bân, người đã yêu cô ngay từ cái nhìn đầu tiên, cũng không phải là người dễ dàng bỏ cuộc. Bị thúc đẩy bởi mục tiêu của mình, Dương Dương đã ngừng làm tiếp viên hàng không, từ bỏ công việc đáng ghen tị này, dù khi đã ký được hợp đồng làm việc chính thức. Sau khi cô thảo luận với mẹ và quyết định đi học quản trị kinh doanh thuộc Đại học Bắc Kinh, Dương Dương trở lại trường đại học, rất trân trọng cuộc sống trong khuôn viên trường. Cô thích ở lại trường và học tập chăm chỉ. Cô thích múa ba lê và đặc biệt thích tham gia các hoạt động thể thao. Cô cũng là người vinh dự kéo cờ trong lễ kỷ niệm 100 năm thành lập Đại học Bắc Kinh. Cô ấy xinh đẹp và tốt bụng, các bạn trong lớp đều thích chơi với cô ấy. Sự thay đổi của số phận thật bất ngờ, mọi chuyện đang thật yên bình, thì vào năm 1998. Ngày hôm đó, Dương Dương đang trò chuyện với bạn cùng phòng Đại học Bắc Kinh trong ký túc xá thì bất ngờ nhận được cuộc gọi tìm cô. Cô mới biết đó là Cao Hiểu Bân. Cô rất ngạc nhiên vì Cao Hiểu Bân đã biến mất khỏi cuộc đời cô hơn 1 năm. Anh ta tìm được cô là nhờ mẹ của cô. Trên thực tế, Cao Hiểu Bân đã yêu vẻ đẹp của Dương Dương và âm thầm nuôi mộng chinh phục người đẹp, ngay cả khi cô phớt lờ anh, một tổng giám đốc một công ty bất động sản, vẫn nhất quyết gửi tin nhắn đến máy nhắn tin của cô. Mẹ của cô đã lưu giữ máy nhắn tin, khi nhìn thấy tin nhắn của người đó, bà gọi lại vì tò mò. Cao Hiểu Bân, một nhân vật quyền lực trong trung tâm mua sắm, đã hạ gục mẹ của Dương Dương chỉ trong vài nốt nhạc. Cô được Cao Hiểu Bân chủ động với sự chân thành và niềm si mê. Mẹ cô đã cho Cao Hiểu Bân số điện thoại ký túc xá của Dương Dương. Và đây chính là bước đầu tiên đẩy Dương Dương vào con đường không thể quay lại. Dương Dương rất vui khi nhận được cuộc gọi từ anh ta. Có lẽ là con gái ai cũng có chút kiêu ngạo và thích được nịnh nọt chiều chuộng. Cao Hiểu Bân, một chiến binh trong tình trường lại đang yêu, đã thêu dệt nên một mạng lưới tình yêu ngay khi anh ta nói chuyện điện thoại với cô, lừa cô từng bước một để được yêu cô. Ngày hôm sau, Cao Hiểu Bân bắt đầu cuộc chạy đua, một cuộc tấn công tình ái lớn. Anh ta lái chiếc Mercedes-Benz, ăn mặc thời trang đầy lịch lãm tự tin, cầm hoa trên tay và dừng chờ trước cổng Đại học Bắc Kinh để chờ đợi. Dương Dương, một cô bé chưa từng có kinh nghiệm yêu đương, dù có lòng kiêu hãnh tưởng chừng như không gì phá vỡ, nhưng lại vô cùng tự hào mãn nguyện. Đã đổ gục trái tim trước một doanh nhân trẻ, giàu có, rất năng động, và sự tự tin của anh được các cô gái trẻ rất ngưỡng mộ. Đó cũng là lẽ thường với tất cả các cô gái, chỉ có điều bất thường là Dương Dương hoàn toàn không biết Cao Hiểu Bân đã có vợ ở quê. Bằng cách này, Cao Hiểu Bân đã tấn công tình cảm dồn dập. Anh ta đặc biệt hòa đồng vì đã kinh doanh ở Bắc Kinh được 10 năm và có nhiều kinh nghiệm tình trường. Đối với Dương Dương, một cô gái trẻ chưa từng trải qua cảm xúc yêu đương, sự tử tế mà anh ta thể hiện thật cảm động và khó từ chối. Suy cho cùng, Dương Dương khi đó mới 21 tuổi, cô là một nữ sinh có đầu óc trong sáng. Cao Hiểu Bân là một doanh nhân trẻ giàu có rất kinh nghiệm trong thương trường và cả tình trường. Sau đó, cô bị ám ảnh bởi câu chuyện về một vị CEO cao ngạo do anh ta tạo ra và yêu lọ lem. Tất cả những gì cô thấy là sự dịu dàng và kiên nhẫn của anh ta đối với cô chỉ là màu hồng tươi thắm, cùng những bông hoa, trang phục và trang sức anh tặng cô. Sự chu đáo của anh ta đã sưởi ấm Dương Dương, người đã thiếu tình thương của cha từ khi còn nhỏ. Cô rất thích những điều tốt đẹp từ người đàn ông hơn cô 10 tuổi này. Khi cô không có việc gì làm,
cô đã gọi điện cho Cao Hiểu Bân và nhờ anh đến đưa cô đi chơi, đôi khi đi cùng cô trong những chuyến công tác tại công trường. Cô cũng thường gặp bạn bè và người thân của anh. Dương Dương dần dần cảm động chìm vào lòng tốt của anh ta và nóng lòng muốn thiết lập mối quan hệ gắn bó hơn. Người ta nói rằng Dương Dương đã chờ đợi và chủ động liên lạc với anh ta sau khi tặng cô máy nhắn tin. Tuy nhiên, anh ta là một cựu chiến binh trong tình yêu, anh ấy rất hiểu chuyện giữa nam và nữ, có thể khống chế suy nghĩ của các cô bé một cách triệt để. Anh ta tạo cho cô cảm giác như mong chờ ở tương lai, thờ ơ với hiện tại, mặc dù không có gì cụ thể rõ nét. Trong 3 ngày sau đó, Dương Dương như người mất hồn khi mỗi ngày đều nhìn chằm chằm vào máy nhắn tin, chờ đợi tin tức từ Cao Hiểu Bân, nhưng máy nhắn tin hình như bị hỏng. Mãi đến hơn nửa đêm ngày thứ 3 nó mới đổ chuông, cô ấy đã hưng phấn tột độ lập tức đứng dậy mà không hề phân vân gì. Cô nghĩ chắc chắn là anh gọi. Bất chấp bóng tối và độ cao của ký túc xá đã đóng cửa, cô trèo dọc theo sợi dây từ tầng 2 trèo ra ngoài điện thoại công cộng để gọi lại. Nhưng khi xem lại máy nhắn tin để tìm số gọi, thì chỉ thấy hôm nay trời nắng, xác suất có mưa là 0%, gió chuyển hướng từ Bắc vào Nam, cấp 2, -3. Tất cả những gì nhận được chỉ là tin nhắn dự báo thời tiết. Dương Dương không thể cười hay khóc, cho đến khi cô nhận ra rằng mình đã khao khát anh ta rất nhiều và say mê một cách sâu sắc. Cô chưa bao giờ nóng lòng muốn gặp một người đàn ông nào đến như vậy. Dù thế nào đi chăng nữa, chỉ cần có thể ở bên Cao Hiểu Bân, cô ấy sẽ hạnh phúc. Tất nhiên, cô biết khoảng cách giữa cô và Cao Hiểu Bân là rất xa. Cao Hiểu Bân là một doanh nhân trẻ thành đạt, nhưng cô chỉ là một sinh viên, hơn nữa còn chênh lệch 10 tuổi. Dương Dương không thể vượt qua những rào cản tâm lý này cùng một lúc. Đặc biệt là khi cô ra ngoài giao lưu với Cao Hiểu Bân, những người khác đã chạy đến chúc mừng cô và Cao Hiểu Bân. Cô biết rằng mọi người đến đây vì Cao Hiểu Bân. Dương Dương từ tận đáy lòng không thích những người bạn giàu có của Cao Hiểu Bân. Cô cho rằng họ thô tục và không nghiêm túc trong tình cảm không thể chấp nhận được. Một lần khi theo Cao Hiểu Bân đến một bữa tiệc tối, cô ấy đã nhẹ nhàng khuyên Cao Hiểu Bân không nên kết giao với họ. Anh ta nói, anh biết em khác biệt với họ, em là người tốt. Trong hơn 20 năm cuộc đời của Dương Dương, cô có thể đã gặp những người đàn ông tốt hơn Cao Hiểu Bân, nhưng trong tâm trí cô, họ đều lu mờ trước Cao Hiểu Bân. Dương Dương cảm thấy trên thế giới này chỉ có một Cao Hiểu Bân, tình cờ gặp được anh ta, đây chính là phúc lành của mình. Mọi chi tiết về mối quan hệ của cô với Cao Hiểu Bân đều tan chảy trong trái tim cô và trở thành tình yêu không thể phai mờ của cô dành cho Cao Hiểu Bân. Anh ta chiếm hết trái tim cô. Khi Dương Dương xa quê hương và học một mình, cô không có lý do gì để không cần và thích sự quan tâm của Cao Hiểu Bân dành cho mình. Dương Dương đã chờ đợi anh ta tỏ tình, cho đến ngày sinh nhật của cô, anh ta đưa cô đến một khách sạn 5 sao ở Bắc Kinh. Tiền sảnh tràn ngập 9.999 bông hồng đỏ. Dương Dương cảm động phấn khích đến mức rơi nước mắt. Chỉ biết ném mình vào vòng tay của người tình, mối quan hệ giữa hai người giờ đã được xác nhận. Sau đó, anh ta thuê một khu dân cư cao cấp cho cô và sống cùng. Dương Dương, người có được tình yêu, sống hạnh phúc mỗi ngày, nhưng khi việc học tại Đại học Bắc Kinh kết thúc, cô phải đối mặt với tình thế tiến thoái lưỡng nan, không biết có nên quay lại hãng Xiamen Airlines và tiếp tục làm việc hay không. Một bên là công việc, một bên là tình yêu. Dương Dương cuối cùng cũng không chịu nổi trước lời nói ngọt ngào của Cao Hiểu Bân. Cô từ bỏ việc quay lại làm việc và chọn làm chim hoàng yến ở trong lồng son do Cao Hiểu Bân dựng lên. Sai lầm bắt đầu từ đây. Tất nhiên, cô ấy cũng từ chối sang Canada cùng mẹ, vì thời gian này mẹ cô đi bước nữa theo chồng. Dương Dương đánh mất cơ hội nhìn ra thế giới và đánh mất chính mình. Vận mệnh đẩy cô tiếp tục trượt xuống vực sâu. Dương Dương vốn là một cô gái nhạy cảm. Cô coi Cao Hiểu Bân như thần tượng của mình, mọi thứ đều tập trung vào anh. Cô tập trung vào anh trong ánh mắt, nụ cười và cả trái tim. Sự chú ý quá mức khiến cô nhận ra rằng anh ta có gì đó không ổn. Khi mối quan hệ với Cao Tiểu Bân ngày càng sâu sắc, Dương Dương phát hiện đã lâu rồi mình không hưng phấn như vậy. Mỗi lần nhìn thấy Cao Hiểu Bân, Dương Dương đều có linh cảm rằng giữa mình và người đàn ông cứng rắn và kiên trì này sắp xảy ra chuyện gì đó. Nhưng anh vẫn chưa sẵn sàng cho tình yêu. Trong những ngày đó, cô ấy đã bị bao vây, tra tấn và thống trị bởi một loại lo lắng và đau đớn. Một lần, khi Cao Hiểu Bân gọi điện về quê để hỏi thăm sức khỏe của con mình, cô đã tình cờ nghe được. Dương Dương bắt đầu nghi ngờ rằng anh ta có gia đình và con cái ở Tuyền Châu quê nhà. Dương Dương không hỏi trực tiếp Cao Hiểu Bân mà hỏi bảo mẫu một cách vòng vo.
Bảo mẫu của Cao Hiểu Bân là người cùng ở Tuyền Châu và tương đối thân thuộc với Cao Hiểu Bân. Nhưng bảo mẫu biết nội tình lại do dự không chịu nói cho Dương Dương biết mà chỉ nói, Cao Hiểu Bân là người rất tốt, chỉ cần đối xử tốt với anh ấy là được. Vừa nghe giọng điệu của bảo mẫu, Dương Dương đã hiểu ra mọi chuyện. Dương Dương tuy yêu Cao Hiểu Bân sâu sắc nhưng cô không thể dung thứ cho việc anh lừa dối cô, nhất là khi anh đã có vợ con ở quê nhà. Dương Dương rất tức giận về vấn đề này. Một ngày nọ, Dương Dương kéo Cao Hiểu Bân để nói cụ thể về cách giải quyết vấn đề này. Chưa kịp nói thì cô đã òa khóc. Dương Dương vừa khóc vừa nói, anh không nên lừa dối em. Anh nên nói rõ ràng cho em biết chuyện gì đang xảy ra. Dương Dương cảm thấy trời đất sụp đổ. Tình yêu mà cô hằng mong đợi đã biến cô thành tình nhân. Không thể chấp nhận được, Cao Hiểu Bân lúc đó cũng đã khóc. Quả thật rất cảm động khi một người đàn ông thường rất mạnh mẽ trong mắt cô lại rơi nước mắt. Anh nói với cô rằng cuộc hôn nhân của anh không may mắn và vợ chồng anh không có tiếng nói chung. Trong nhiều năm, anh đã tìm kiếm tình yêu đích thực. Anh ta cho biết, tôi còn trẻ khi kết hôn và không hiểu tình yêu. Rằng tôi luôn muốn ly hôn, nhưng sau đó tôi có con và việc ly hôn bị hoãn lại. Kể từ khi gặp em, tôi không muốn sống với vợ nữa. Anh sẽ ly hôn càng sớm càng tốt rồi cưới em. Lần này, để thú nhận mình không có quan hệ gì với vợ, anh ta đã vô tình tiết lộ rằng anh đã có bạn gái trước khi gặp cô. Dương Dương nói, nếu mới cưới thì vợ chồng anh cũng dễ dàng giải quyết. Nhưng bây giờ anh đã có một đứa con, lại còn nhỏ như vậy, làm sao giải quyết bây giờ? Anh ta thề, đừng lo lắng, tôi sẽ ly hôn càng sớm càng tốt và đặt cho em một danh phận. Cô cảm thấy nhẹ nhõm khi thấy anh ta đối xử chân thành với mình. Lúc này, Dương Dương đang mang thai đứa con của Cao Hiểu Bân. Vì còn đang là sinh viên và đây là lần mang thai đầu tiên nên cô rất sợ hãi. Nhưng để không ảnh hưởng đến việc học cũng như không muốn ảnh hưởng đến Cao Hiểu Bân, Dương Dương đã lặng lẽ bàn bạc với anh ta và phá thai. Và anh ta lập tức đồng ý. Dương Dương vẫn lo lắng về việc phá thai. Cô cảm thấy những chuyện như vậy không nên xảy ra với con gái nên tinh thần cô luôn bất ổn. Đây là một trong những nguyên nhân khiến sau này cô nảy sinh mâu thuẫn với anh ta. Mâu thuẫn sâu sắc hơn là liệu anh ta có thực sự ly hôn rồi kết hôn với chính mình hay không. Khi người phụ nữ cam kết với người đàn ông mình thích, ban đầu cô ấy chỉ có thể nói ra cảm xúc chứ không hề tìm cách kết hôn. Nhưng khi mối quan hệ phát triển đến một mức độ nhất định, điều cô ấy mong muốn nhận được nhất cũng chính là điều người đàn ông ít muốn cho đi nhất, thực chất là một trạng thái. Danh hiệu này không phải là người yêu mà là danh hiệu người vợ. Sau khi cô phá thai, anh ta càng chăm sóc cô nhiều hơn. Nhưng mỗi lần Dương Dương hỏi Cao Hiểu Bân về việc ly hôn, anh luôn nói, con anh còn quá nhỏ, nếu bây giờ chúng ta ly hôn, nhất định đứa trẻ sẽ bị tổn thương trong lòng. Anh không thể vì chuyện này mà tổn thương đứa trẻ. Em có thể chờ được không? Được không? Dù sao bây giờ em vẫn còn trẻ, cũng không vội kết hôn. Sau khi em tốt nghiệp đại học anh nhất định sẽ lo liệu mọi việc. Dương Dương bất đắc dĩ nói, em cho anh một khoảng thời gian, nhưng chỉ có thể trong vòng 1-2 năm xem anh xử lý chuyện này thế nào, sau đó mới quyết định có nên chia tay hay không. Nếu không thể ly hôn, anh không thể làm người tình cả đời của em được. Trong khoảng thời gian này, đó là khoảng thời gian họ yêu nhau và không thể tách rời. Hơn nữa, Dương Dương mới 21 tuổi khó có thể lựa chọn chia tay Cao Hiểu Bân một cách hợp lý. Thứ nhất, cả hai đều ở Bắc Kinh, không thể ngừng liên lạc với nhau qua điện thoại. Thu nhập trong thời gian đi học và không thể sống tự lập nên cô phải nhờ đến sự hỗ trợ của anh ta để hỗ trợ chi phí. Về vấn đề này, khi tòa xét xử, thẩm phán cho rằng Dương Dương đang đấu tranh cho một hạnh phúc không nên thuộc về mình. Điều này có nghĩa là nếu cô ấy dứt khoát rời bỏ anh ta thì sau này cô ấy sẽ không giết Cao Hiểu Bân. Dương Dương đã suy nghĩ về điều này nhiều lần trong tù. Cô hiểu sâu sắc lời nói của thẩm phán rất có lý, nhưng đáng tiếc, cho đến khi cô ra tòa mới nghe được. Nhưng mặt khác, cho dù lúc đó có người khác nhắc nhở Dương Dương, liệu cô ấy có thể sẽ nghe theo được hay không đó mãi là dấu hỏi. Đối với Dương Dương, người mới bắt đầu yêu, thật khó để buông bỏ những cảm xúc mà cô và Cao Hiểu Bân đã dần tích lũy khi chung sống. Cuộc đời của mỗi người đều có sự liên tục của riêng mình, không thể cắt bỏ một giai đoạn cuộc đời và bắt đầu lại một giai đoạn khác khó khăn hơn. Đặc biệt đối với Dương Dương, người cần sự hỗ trợ và có phần hy vọng viển vông, cô không có đủ khả năng để lựa chọn cuộc sống mới. Xe hơi sang trọng, nhà cao cấp và quần áo hoa xinh đẹp đều là những gì mà một cô gái mong cầu. Nếu Dương Dương chưa từng trải qua niềm vui tiêu tiền thoải mái thì có lẽ cô đã sống trong cảnh nghèo khó,
nhưng cô đã trải qua và đồng thời có được mối tình đầu khiến cô không thể buông bỏ. Cha mẹ Cao Hiểu rất thích vợ con anh ta, họ rất tức giận khi biết Cao Hiểu Bân muốn ly hôn vì tình riêng bên ngoài. Họ cùng nhau đến Bắc Kinh và chuyển đến căn nhà thuê nơi Dương Dương đang sống, để ngăn cách mối quan hệ giữa họ. Hai trưởng lão còn đổ tội cho cô ấy ăn trộm một chiếc đồng hồ Rolex. Dương Dương ngây thơ không biết đây chỉ là cách trì hoãn của người tình, bởi Cao Hiểu Bân vốn không có ý định ly hôn và bố mẹ anh cũng sẽ không đồng ý chuyện này. Lúc này là nửa đầu năm 1999, Dương Dương mới 22 tuổi. Nửa cuối năm, cô rời Đại học Bắc Kinh vì kết thúc việc học. Vì mâu thuẫn giữa cô và Cao Hiểu Bân, cô nảy sinh ý định đi du học. Cô ra nước ngoài có hai mục đích, một là tiếp tục học tập, nâng cao trình độ văn hóa, hai là thoát khỏi mối quan hệ với anh ta và cho nhau không gian để suy nghĩ. Cha mẹ của cô đều đã ra nước ngoài, đặc biệt là mẹ cô, người đã định cư ở Canada, họ cũng mong cô có thể ra nước ngoài học tập. Cao Hiểu Bân cũng ủng hộ việc đi du học. Sau một thời gian chuẩn bị, cô sang Thụy Sĩ vào tháng 4 năm 2000 để học quản lý khách sạn. Dương Dương vốn tưởng rằng xa nhau như vậy, hai người có thể bình tĩnh suy nghĩ xem có cần thiết tiếp tục mối quan hệ này hay không, nhưng thực tế, cả hai bên đều không thực sự bình tĩnh lại được. Những cuộc điện thoại nước ngoài của anh ta liên tục đến Thụy Sĩ. Dương Dương vừa học vừa làm việc ở Thụy Sĩ và ở trong khách sạn nơi cô học. Dương Dương ban đêm tắt điện thoại di động, Cao Tiểu Bân không tìm được. Anh ta có thể gọi từ phòng này sang phòng khác trên tầng 6 khách sạn, cho đến khi tìm được Dương Dương. Cao Hiểu Bân là người rất thông minh, đầu óc rất nhạy bén, đôi khi anh ta nhờ đồng nghiệp của cô gọi cho cô để nghe điện thoại. Khi đồng nghiệp của cô không muốn gọi vì họ ở quá xa, anh ta sẽ nói dối với đồng nghiệp của Dương Dương để được nói chuyện với cô. Trong tháng đầu tiên Dương Dương đến Thụy Sĩ, anh ta đã tiêu hơn 30.000 nhân dân tệ trên điện thoại di động chỉ để gọi điện thoại ra nước ngoài. Điều này khiến Dương Dương tin chắc rằng Cao Hiểu Bân yêu cô sâu sắc. Quá trình học tập của cô ở Thụy Sĩ kéo dài 3 tháng mỗi học kỳ. Vào cuối học kỳ, anh ta gọi cho cô và nói, hãy quay lại nhanh nhé. Anh nghĩ đang phát điên với những suy nghĩ của mình. Anh ấy đến nơi, trong kỳ nghỉ, các bạn cùng lớp của cô ấy đều đã đến Đức, Pháp, Ý và các nước khác trên khắp Thụy Sĩ. Còn Dương Dương thì trở về Trung Quốc để đoàn tụ với anh ta. Các bạn cùng lớp của Dương Dương đều nói đùa rằng các chuyến bay của cô giống như đi taxi. Nhưng đối diện trước những bất ổn trong quan điểm sống, dần dần, họ cũng có những khác biệt trong cách nhìn về cuộc sống và các giá trị. Khi họ gặp nhau lần đầu, Cao Hiểu Bân là một chàng trai trẻ hiếu học và năng động, nhưng giờ đây anh đã hoàn toàn trở thành một doanh nhân đầy toan tính trong mắt cô. Dương Dương đau đớn, có lúc cô tự hỏi mình yêu anh ấy như bây giờ hay như trước đây. Nhưng bây giờ anh ấy đã thay đổi, Dương Dương khó có thể chấp nhận hiện thực này, nhưng cô vẫn phải chấp nhận hiện thực. Trong học kỳ cuối cùng của Dương Dương, cô từ Thụy Sĩ trở về để thăm Cao Hiểu Bân. Lần này vẫn là một cuộc chia tay không vui. Khi hai người chán nản ra sân bay, trên đường đi, anh ta đã nói với cô rằng khi cô ở nước ngoài, anh ta đã mua một căn nhà ở thành phố dưới tên vợ là Triệu Lệ Tinh. Anh ta giải thích rằng mình đến từ tỉnh và căn nhà ở Modern City là để bán trong nước, không thể mua được, anh ta chỉ có thể mua bằng chứng minh nhân dân của vợ. Dương Dương sau khi nghe điều này đã rất tức giận và cảm thấy anh ta không coi trọng mình chút nào nữa. Nhưng anh ta giải thích rằng chúng sẽ không bị lỗ nếu mua nhà đứng tên vợ, vì sau này nếu chúng tôi ly hôn, tài sản của gia đình mỗi người sẽ là một nửa. Triệu Lệ Tinh sẽ đưa các con của cô đến Bắc Kinh trong vài ngày tới và chúng cũng được bố mẹ anh ta yêu cầu. Dương Dương hiểu ngay khi nghe ý định của cha mẹ Cao Hiểu Bân là để họ củng cố mối quan hệ vợ chồng của anh ta. Dương Dương buồn bực, Cao Hiểu Bân lại nhiệt tình đưa cô từ Thụy Sĩ về. Mặc dù hai người yêu nhau nhưng thực lòng mà nói, trong họ chỉ là đóng vai tình nhân mà thôi. Vừa quay người rời đi, Cao Hiểu Bân lại định đưa vợ con về để tận hưởng hạnh phúc gia đình. Dương Dương, người yêu anh ta sâu sắc, không thể chấp nhận hiện thực này. Tại sân bay, Dương Dương thúc giục anh ta nhanh chóng quyết định ly hôn với Triệu Lệ Tinh, nhưng thái độ của anh ta vẫn do dự và rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan. Nhưng Dương Dương kiên quyết nói, việc này tôi không quan tâm, anh đền bù người khác thế nào là chuyện của anh. Mối quan hệ của chúng ta cần phải làm rõ, anh quá tham lam, muốn tất cả mọi thứ, không từ bỏ bất cứ thứ gì. Điều này sẽ không thể xảy ra, xã hội này không cho phép, luật pháp không cho phép. Sau khi phát hiện bạn trai doanh nhân hết lần này đến lần khác nói dối mình, nữ tiếp viên cho rằng vợ của Hiểu Bân là Triệu Lệ Tinh chính là trở ngại khiến cô không thể kết hôn với bạn trai nên sinh lòng thù ghét.
tình cờ thấy trên báo đưa tin về một đứa trẻ vô tình uống phải thủy ngân và phải nhập viện cấp cứu sau khi bị nhiễm độc thủy ngân. Tháng 7 năm 2000, biết Lệ Tinh có ý định nhập cư Hồng Kông, Dương Dương đã gọi cho người phụ nữ này, tự nhận là nhân viên làm thủ tục nhập cư hẹn gặp để phỏng vấn. Cô mua 10 cái nhiệt kế, đập vỡ, chút thủy ngân vào chai nước nhỏ rồi đưa cho Lệ Tinh. Cô nói đó là dung dịch xét nghiệm, yêu cầu tình địch uống để kiểm tra sức khỏe để làm thủ tục nhập cư. Thấy Lệ Tinh uống hết thủy ngân, Dương Dương lại rất sợ hãi nếu gây tội ác, nên cô gọi điện thông báo cho Cao Hiểu Bân rồi lặng lẽ bỏ đi. May mắn cho Dương Dương là lần ấy Lệ Tinh được cấp cứu kịp thời và Hiểu Bân cũng giải quyết mọi chuyện để cô không bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Sau sự việc này, Cao Hiểu Bân thấy bạn gái quá nhẫn tâm nên đã lên kế hoạch chia tay cô. Lúc này Dương Dương vì đã quen được bạn trai chu cấp nên nhất quyết không đồng ý, nữ tiếp viên không ép Hiểu Bân ly hôn nữa và duy trì mối quan hệ tình nhân trước đây. Vào lúc 12 giờ đêm ngày 27 tháng 6 năm 2001, Dương Dương bắt taxi từ nơi ở đến đợi anh ta trước cửa nhà. Vì bận công việc nên Cao Hiểu Bân thường xuyên phải làm 12 giờ đêm mới về. Cao Hiểu Bân nhìn thấy Dương Dương liền hỏi, sao cô lại đến đây? Dương Dương nói, tôi muốn gặp anh có chuyện muốn nói. Cao Hiểu Bân nói, tôi có việc, sáng mai phải dậy sớm, em có thể về. Dương Dương không rời đi, Cao Hiểu Bân mở cửa, bọn họ đi vào. Sau khi vào cửa, hai người ngồi trên ghế sofa xem tivi. Dương Dương hỏi anh ta về tình hình công việc gần đây. Anh ta phớt lờ Dương Dương rồi đi vào phòng tắm. Dương Dương nghe thấy anh ta đang gọi điện thoại trong phòng tắm, hình như là với một cô gái khác. Dương Dương rất tức giận, tắt tivi, cởi quần áo rồi đi ngủ đợi. Sau khi anh ta vào phòng ngủ, Dương Dương nói với anh ta rằng anh đã có bạn gái và đưa ra những nhận xét giận dữ và tức nói, anh ngủ với gái thì tôi sẽ ngủ với đàn ông khác. Cao Hiểu Bân rất tức giận, tiến tới đè Dương Dương xuống giường, điên cuồng làm tình với cô. Làm xong, Cao Tiểu Bân ngủ thiếp đi, nhưng Dương Dương lại không ngủ được vì trằn trọc, suy nghĩ về tất cả những gì đã xảy ra với mình và bản thân trong những năm qua. Anh ta đang có quan hệ tình cảm bên ngoài, và cô không phải là người duy nhất, cô nói. Cô phát điên, cô nghi ngờ, nghĩ đến cuộc điện thoại vừa rồi. Dương Dương muốn xem anh ta đang gọi cho ai nên lấy điện thoại di động và danh bạ ra đối chiếu. Cao Hiểu Bân tỉnh dậy có lẽ là do nghe thấy tiếng nút bấm điện thoại. Khi nhìn thấy Dương Dương đang kiểm tra điện thoại, anh ta rất tức giận, giật lấy danh bạ điện thoại vừa đánh Dương Dương vừa mắng. Đáng lẽ tôi không nên để cô vào, lẽ ra lần trước tôi nên cho cô vào tù. Anh ta cảm thấy mình bị cắm sừng, nhân phẩm của một người đàn ông bị xúc phạm. Cao Tiểu Bân chạy đến tủ bếp lấy đồ, Dương Dương biết bên trong có dao nên chạy ra ngoài. Cao Hiểu Bân cầm dao đuổi theo dọa giết cô. Trong lúc tuyệt vọng, Dương Dương ném cuốn danh bạ điện thoại cho anh ta, ném quần áo và túi xách vào mặt anh ta, và chạy tới, giật lấy con dao trong tay anh ta. Trong lúc giằng co chỉ nghe thấy anh ta kêu lên á á. Có lẽ là con dao đã đâm vào phần nào đó trên cơ thể. Lúc này cô đã nắm được chuôi dao, Dương Dương đang tức giận mặt đỏ bừng bừng. Dùng toàn lực đâm một nhát vào bụng hắn, rồi lập tức rút đao ra. Hai người đều sửng sốt, nhìn nhau vài giây. Cao Hiểu Bân đột nhiên đẩy Dương Dương ra, kêu lớn, cứu, có người đang giết tôi. Trước những lời nguyền rủa cay độc của Cao Hiểu Bân, và trong cơn nóng giận tột cùng, Dương Dương cảm thấy như một cỗ máy không có cảm xúc đã dùng con dao đâm liên tiếp vào cổ và ngực anh ta tổng cộng hơn chục nhát. Và anh ta bất động hoàn toàn. Gây án xong, khi bình tĩnh lại nhìn thấy Cao Hiểu Bân nằm đầy máu. Cô kéo nạn nhân vào nhà tắm, dọn sạch vết máu trong phòng, lấy xe đi vứt dao và đồ đạc dính máu. Khi quay trở lại với chiếc vali lớn để phi tang thi thể, cô phát hiện người giúp việc đang báo cảnh sát nên vội vàng bỏ trốn. Vụ án liên quan đến tình ái của doanh nhân trẻ Cao Hiểu Bân và nữ tiếp viên đại diện cho hãng hàng không lớn lập tức gây xôn xao dư luận Trung Quốc. 3 tháng sau, cho đến ngày 8 tháng 10 năm 2001, Dương Dương bị cảnh sát bắt khi đến Đại sứ quán Canada để xin thị thực. Dương Dương bị tuyên án tử hình vì tội cố ý giết người. Năm 2003, sau khi Dương Dương kháng cáo, tòa vẫn giữ nguyên án tử hình với cô nhưng cho hoãn thi hành án 2 năm. Điều này có nghĩa là Dương Dương có thêm hy vọng thay đổi bản án thành chung thân và được sống sót. Nhìn lại mối quan hệ giữa Dương Dương và Cao Hiểu Bân, một người là cựu binh trong tình yêu, một người thiếu kinh nghiệm nên cái kết chắc chắn sẽ không tốt đẹp. Khi Dương Dương biết chuyện, cô có cơ hội thoát ra khỏi mạng lưới tình yêu do người đàn ông đã có gia đình này dệt nên, nhưng lại bị vật chất và lời nói ngọt ngào của Cao Hiểu Bân làm cho lóa mắt.
Cô đánh mất bản thân và thỏa hiệp hết lần này đến lần khác, cuối cùng đã lật tẩy chính mình. Chàng trai thành người yêu, tự đưa mình vào lối cụt là đi tù. Tình yêu vốn là một điều đẹp đẽ nhưng nó cần phải gặp được đúng người. Cuộc đời còn dài, có thể gặp vài chuyện không hay, nhưng biết cách dừng lại buông bỏ đúng lúc và ngăn chặn tổn thất kịp thời mới là lựa chọn sáng suốt. Nếu Dương Dương có thể kịp thời thoát ra, có lẽ cái kết sẽ có hậu. Bạn có thể thường xuyên nghe thấy loại câu chuyện này trên tin tức xã hội và trong vòng bạn bè xung quanh bạn. Nó có thể không quá cực đoan và cuối cùng không có ai thiệt mạng, nhưng điều đó không có nghĩa đó không phải là một thảm kịch. Cả xã hội ghê tởm những cô gái trẻ can thiệp vào hôn nhân của người khác, phá hoại gia đình người khác và làm tình nhân. Đúng là việc phá hoại gia đình người khác bằng cách làm người thứ ba là trái đạo đức, nhưng quả thực có rất nhiều cô gái cũng là nạn nhân và bị lừa rơi vào tình cảm vướng mắc như thế này giữa ba người. Cũng giống như cô gái trong câu chuyện này, ban đầu cô thực sự không biết người đàn ông đã có vợ, cô chỉ nghĩ đó là mối quan hệ bình thường giữa hai người và là để kết hôn. Cho nên cô không làm gì sai, chính là người đàn ông này phạm sai lầm, cố ý lừa gạt tình cảm của người khác. Nhưng xã hội này thường khoan dung một cách đáng ngạc nhiên với hành vi lừa dối của đàn ông. Đó không phải là trái pháp luật, cũng không có biện pháp trừng phạt nào khác. Nếu một người đàn ông ăn năn, chỉ cần được vợ chấp nhận về với gia đình, anh ta sẽ là đứa con hoang đàng không có tiền để đổi lấy. Nó gần như không ảnh hưởng gì đến cuộc sống của anh ấy. Với phụ nữ thì khác, vài năm thanh xuân như hoa nở sớm tàn không những phải trả giá uổng phí mà còn để lại những vết sẹo cả về thể xác lẫn tinh thần. Có người nói, khi con gái biết người kia đã có vợ thì bỏ cuộc chẳng phải là xong sao? Điều tôi nói là đứng nói chuyện cảm thấy hơi khó chịu, nhưng ai đã từng yêu sâu đậm đều biết rằng tình yêu không phải cứ đến rồi đi. Yêu một người sâu đậm mấy năm, chỉ để phát hiện ra đối phương hết lần này đến lần khác lừa dối, nói buông tay thì buông tay, tha thứ khi nói tha thứ, bình tĩnh bắt đầu cuộc sống mới, không phải là dễ dàng như vậy. Một số người sẽ không thể sống ổn định trong nhiều năm và sẽ không bao giờ có thể bước vào một mối quan hệ bình thường khác, kết hôn hoặc có con riêng. Câu hỏi liệu một cô gái trẻ có thể phải trả giá cho những sai lầm như vậy không? Có phải người đàn ông vừa rút lui và trở lại cuộc sống bình thường? Bản thân điều này là không công bằng. Vì vậy, mỗi khi tôi nhìn thấy những câu chuyện như thế này, trong đó các cô gái khổ sở đến nơi làm việc của nam giới để gây rắc rối, và một số yêu cầu bồi thường tài chính, tôi nghĩ điều đó cũng không quá đáng. Ai mắc sai lầm sẽ phải trả giá tương ứng, chỉ bằng cách trả một mức giá tương ứng, bạn mới có thể không mắc lại sai lầm tương tự và lừa dối những cô gái khác. Tất nhiên, tôi chắc chắn không đồng tình với việc người liên quan đến việc làm tổn thương người khác một cách bốc đồng như vậy, bởi vì việc làm tổn thương đoạt mạng sống người khác là bất hợp pháp, và điều đó tương đương với việc hủy hoại gia đình của một người. Nhưng tôi nghĩ rằng dù là dư luận hay quy định của pháp luật, thì cũng cần phải có hình phạt nhất định cho hành vi lừa dối, đùa giỡn tình cảm của các cô gái trẻ này. Chỉ bằng cách này, nó mới có thể coi như một lời cảnh báo nhất định, và những chuyện kiểu này sẽ ngày càng ít phổ biến hơn.